Trước buổi tập, bạn có thể nằm và tập thở bằng bụng dưới trong vài phút. Bạn cũng có thể xem lại kỹ thuật thở này trong video Yoga V001. Ở đây, chúng ta cùng nằm thở bằng bụng dưới như thế này trong 1 phút. Hít vào, nén hơi, thở ra, và siết cơ bụng. Xin nhắc lại, cách thở như vậy gọi là thở 4 pha bằng bụng dưới. Đây là cách thở cực kỳ quan trọng. Không những nó giúp chúng ta thực hiện được các tư thế yoga nhanh, thành công và an toàn, mà nó còn giúp chúng ta phòng và chữa bệnh có hiệu quả, đồng thời cải thiện sức khỏe cả về thể chất và tinh thần. Nào, bây giờ mời bạn vận động cùng tôi. Hai tay ôm đầu gối hoặc ống quyển phải như thế này. Các phần còn lại của cơ thể nằm thư giãn tự nhiên trên sàn. 1 phút. Từ từ kéo đầu gối phải ép sát vào ngực. Thở 4 pha bằng bụng dưới. Thông thường, chứng đau thần kinh tọa chỉ xảy ra ở một bên hông cùng với một chân bên đó. Do đó, trong khi thực hành các tư thế yoga, bạn sẽ gặp rất nhiều khó khăn khi vận động bên chân đau. Tôi rất mong bạn vượt qua được khó khăn này. Bây giờ, từ từ nhấc cao đầu, tiến cằm về phía đầu gối phải. Luôn luôn thở 4 pha bằng bụng dưới. Nào, ta áp chặt cằm vào đầu gối phải trong vài giây. Trở lại nằm thư giãn trong giây lát. Nếu hiện tại bạn không thể thực hành được động tác trọn vẹn như vậy, thì bạn cũng cứ thực hành kéo đầu gối và dướn cằm trong khả năng của chính bạn. Bây giờ ta làm tương tự cho chân trái. Bạn cũng nên biết rằng, ngay cả đối với người khỏe mạnh, việc tập yoga cũng là một thử thách không nhỏ, thậm chí không thể vượt qua ở một số người. Bởi vì mặc dù nó đem lại cho người tập vô vàn lợi ích to lớn cho sức khỏe, nhưng nó cũng đòi hỏi người tập một sự cố gắng to lớn để vượt qua vô vàn khó khăn, mà trước hết là sự mệt, khó và đau. Vậy nên, đối với một người bệnh đau như bạn, thì tôi biết những khó khăn còn nhiều và lớn hơn gấp bội. Bây giờ, từ từ nâng cao đầu và tiến cằm sát vào đầu gối trái. Ta áp sát cằm vào đầu gối trái trong vài giây. Nằm nghỉ trên sàn trong giây lát. Nào, hai tay ôm phía sau đùi phải. Một phút. Dựng thẳng chân. Hai tay ôm phía sau bắp chân. Từ từ di chuyển hai tay để kéo bàn chân phải xuống phía đầu. Bạn cũng có thể dùng khăn hoặc dây để hỗ trợ nếu thấy cần, và thực hiện động tác trong khả năng của bạn. Chú ý luôn luôn duỗi thẳng chân, không co đầu gối. Kết hợp sự kéo giãn cơ với thở 4 pha bằng bụng dưới. Đến khi hai bàn tay của bạn
bám được vào gót chân như thế này thì dừng lại. Ta không cần phải cố gắng hạ thấp chân xuống nhiều hơn nữa. Từ từ nhấc đầu, vai, lưng trên lên khỏi sàn. Từ từ áp sát mặt vào ống quyển phải. Hãy kết hợp thật tốt các vận động này với thở 4 pha bằng bụng dưới. Ta áp sát trán vào ống quyển phải trong vài giây. Hai tay đỡ chân xuống sàn nhẹ nhàng. Bây giờ ta sẽ làm tương tự cho chân trái. Khi bám hai tay được vào gót chân như thế này, ta tiếp tục duy trì như vậy trong giây lát. Ba mươi giây. Nhấc đầu, vai, lưng trên lên khỏi sàn. Từ từ tiến sát mặt vào ống quyển trái. Chú ý kết hợp tốt với thở 4 pha bằng bụng dưới. Nào, nếu bạn có thể, ta áp trán vào ống quyển trái trong vài giây. Hai tay đỡ chân từ từ xuống sàn. Nằm nghỉ như thế này trong giây lát. Lần lượt dựng hai đầu gối lên. Bây giờ ta đặt cạnh bàn chân phải vào sát bẹn trái. Hai tay ôm đầu gối hoặc ống quyển trái như thế này. Nào, với 15 giây ta tiến hành đồng thời. Vừa kéo đầu gối trái, vừa nhấc lưng lên khỏi sàn, mặt từ từ tiến sát đầu gối trái. Nào, ta áp sát cằm hoặc mũi vào đầu gối trái trong vài giây. Nằm nghỉ trong giây lát. Bây giờ ta thực hành tương tự cho bên kia. Mười 15 giây bằng cách tương tự như trên, từ từ áp sát mặt vào đầu gối phải.
Nếu bạn có thể, ta áp sát cằm vào đầu gối phải trong vài giây. Nằm nghỉ trong giây lát. Bây giờ, mời bạn tiếp tục làm theo tôi. Nghiêng người sang trái. Co gập đầu gối phải như thế này. Và đặt mu bàn chân phải xuống sàn. Tương tự với chân của tư thế anh hùng nằm. Tiếp theo, bàn chân trái đè lên trên đầu gối phải. Và trong 1 phút, chúng ta sẽ thả lỏng cơ thể trong tư thế này. Lúc này, các cơ đùi trước và cơ hông được không ngừng kéo giãn. Do vậy, sẽ rất khó khăn cho bạn nếu đây là bên chân đau của bạn. Hãy cố gắng thở sâu, đốn pha và đặc biệt chú ý đến pha 2, nén hơi. Vì pha 2 tăng cường sức mạnh và đồng thời tăng khả năng giãn cơ chủ động. Dùng tay hỗ trợ chân để thoát thế. Bây giờ ta làm tương tự cho chân trái. Một phút. Ngoài một số cơ hông và cơ đùi trước không ngừng được kéo giãn, thì ta cố gắng thả lỏng toàn bộ cơ thể. Thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Thoát thế và nằm nghỉ trong giây lát. Bây giờ bạn sẽ kê 2 bàn tay lên nhau như thế này ở dưới thắt lưng. Ngang với rốn. Một phút. Trong khi vùng thắt lưng đang bị ép mạnh lên mu bàn tay ở bên dưới, thì toàn bộ 2 chân, 2 mông, lưng, vai và đầu vẫn nằm thoải mái trên sàn. Thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới.
co hai đầu gối, nhấc mông lên khỏi mặt sàn, rút hai bàn tay ra khỏi thắt lưng và một chút kéo giãn thắt lưng như thế này. 30 giây, hai tay kéo hai đầu gối xuống thấp theo phương thẳng đứng. Toàn bộ hông, thắt lưng, lưng, vai và đầu vẫn nằm thoải mái trên sàn. Luôn luôn thở 4 pha bằng bụng dưới. Thư giãn nhanh trong vài giây, hai bàn chân vẫn đặt trên mặt sàn. Nào, nâng mông lên cao, hai tay đỡ dưới hai bên hông. Bạn hãy cố gắng vì có thể đang rất đau. Bây giờ ta nâng hai mông bằng hai tay với sự trợ giúp của chân trái. 30 giây, duỗi chân phải, thả lỏng tự nhiên chân phải như thế này. Nếu đây là bên chân đau của bạn thì có thể bạn đang rất đau ở các cơ hông phía trên bàn tay phải vì chúng đang được kéo giãn một cách thụ động. Nếu tay bạn quá yếu, không chịu nổi sức nặng này từ hông, bạn có thể sử dụng một vật kê thay thế, chẳng hạn một vài viên gạch yoga. Hai tay đỡ mông từ từ xuống mặt sàn, nằm nghỉ trong giây lát. Bây giờ ta làm tương tự cho chân kia. Hai tay đỡ hai mông lên cao. Duỗi chân trái, thả lỏng tự nhiên. 30 giây, bạn hãy cảm nhận được một sự kéo giãn thụ động đang diễn ra ở các cơ hông phía trên bàn tay trái. Dù có thể đang rất đau, nhưng bạn hãy đừng quên thở đều, chậm và sâu 4 pha bằng bụng dưới. Hai tay đỡ mông, đặt nhẹ nhàng xuống sàn, nằm nghỉ trong giây lát. Thở tự do, nhẹ nhàng bằng bụng dưới. Nào, bây giờ chúng ta thực hành tư thế cây cổ. Hai tay bám chặt vào hai cổ chân như thế này. Đặt hai bàn chân một cách chắc chắn lên mặt sàn. Nén hơi trong bụng dưới, tức pha 2. Và 1 phút, từ từ dướn bụng lên cao. Trọng tâm cơ thể dồn lên hai vai và hai bàn chân. Hiện tại, bạn chưa cần phải cố dướn bụng lên quá cao, mà hãy cố gắng thở sâu 4 pha và tất nhiên là bằng bụng dưới.
Và bây giờ, bạn hãy hít hơi thật nhiều và nén hơi thật căng bụng dưới, đồng thời đẩy hai mông lên cao nhất có thể. Rồi, bạn có thể thở ra từ từ ngay bây giờ hoặc sau khi đặt lưng xuống sàn. Nằm nghỉ trong giây lát. Nào, ta lặp lại kỹ thuật trên lần thứ hai. Lần này, ta sẽ làm nhanh hơn trước với chỉ một chu kỳ thở 4 pha. Hít vào, nén hơi và 15 giây, đồng thời nâng hai mông lên cao nhất có thể. Nằm nghỉ trên sàn trong giây lát. Bây giờ ta lặp lại kỹ thuật trên lần thứ ba. Lần này ta sẽ duy trì tư thế trong 2 chu kỳ thở 4 pha liên tục. Nào, 30 giây, hít hơi, nén hơi và nâng mông lên cao. Từ từ dướn bụng lên cao nhất có thể. Giữ nguyên tư thế và thở ra pha 3 và pha 4. Bây giờ ta lại hít hơi vào tức pha 1 và nén hơi trong bụng tức pha 2, đồng thời dướn bụng lên cao nhất có thể. Hạ mông xuống sàn cùng với các pha thở 3 và 4, tức thở ra và siết cơ bụng. Nằm nghỉ trên sàn trong giây lát. Bây giờ ta sẽ chuyển sang tư thế nằm sấp trên sàn. Mời bạn cùng làm với tôi. Ta đặt cằm xuống sàn, hai tay thả lỏng xuôi theo hai bên sườn. Toàn bộ cơ thể ở trong tình trạng thoải mái nhất có thể. Thở 4 pha bằng bụng dưới. Hít vào, nén hơi và 15 giây, tì bụng dưới lên mặt sàn, nâng ngực lên cao nhất có thể. Tuy vậy, đầu không ngẩng cao, cổ thẳng tự nhiên. Sức nâng này chủ yếu dựa vào các cơ bụng và cơ thắt lưng. Chúng ta đang thực hiện tư thế rắn hổ mang. Thở ra, trở về tư thế nằm sấp ban đầu. Nằm nghỉ như thế này trong giây lát. Nào, ta thực hành tương tự như trên lần thứ hai. Hít hơi, nén hơi và 15 giây, tì bụng lên mặt sàn, nâng ngực lên cao nhất có thể. Trở về tư thế nằm sấp trên sàn như ban đầu. Thở ra pha 3 và 4. Nằm nghỉ như thế này trong giây lát. Nào, ta cùng nhau lặp lại tư thế rắn hổ mang lần thứ 3. Lần này chúng ta thực hiện tư thế liên tục trong 30 giây. Bây giờ khi bắt đầu thở ra, tức pha thở 3, ta chống hai tay xuống sàn như thế này để nâng đỡ phần trên cơ thể. Đồng thời, hai tay cũng hỗ trợ cơ lưng và cơ bụng nâng ngực lên cao nhất có thể. Luôn luôn thở 4 pha bằng bụng dưới.
Nằm nghỉ trên sàn trong giây lát trước khi thực hành tư thế châu chấu. Nào, ta đặt ngửa hai bàn tay dưới hai đùi như thế này. Hít hơi, nén hơi và 15 giây nâng hai chân lên cao nhất có thể. Tuy nhiên, hai bàn chân không vượt qua hai đầu gối để về phía trước, vì ở trong tư thế này, tất cả các cơ nâng sẽ được tăng cường sức mạnh tối đa. Ta nằm nghỉ trong tư thế này trong giây lát. Nào, ta lặp lại kỹ thuật trên lần thứ hai, 15 giây. Ta lại nằm nghỉ như thế này trong giây lát. Và bây giờ ta sẽ thực hiện tư thế châu chấu lần thứ ba, 15 giây. Ta đặt hai tay thư giãn tự nhiên dọc theo hai bên cơ thể và nằm nghỉ như thế này trong giây lát. Sau đây, chúng ta sẽ thực hiện một tư thế có thể cũng là thử thách của nhiều người. Đó là tư thế cái cung. Hai tay bám chặt vào hai cổ chân hoặc mu bàn chân như thế này. 15 giây. Hít hơi, nén hơi và tì bụng lên mặt sàn. Từ từ nâng ngực và hai bàn chân lên cao nhất có thể. Ta nghỉ trong tư thế này trong giây lát. Nào, ta thực hiện kỹ thuật trên lần thứ hai, 15 giây. Ta lại nằm nghỉ trong tư thế này trong giây lát. Và bây giờ là lần thứ ba, 15 giây. Chúng ta cùng nhau chuyển sang tư thế khó cuối cùng của buổi tập hôm nay. Đó là tư thế chó ngửa mặt. Trước hết, ta nâng toàn bộ cơ thể lên cao. Trọng lượng cơ thể lúc này dồn lên hai mu bàn chân và hai bàn tay tì trên sàn. 30 giây. Từ từ nhấn vùng xương mu xuống sát mặt sàn. Vùng thắt lưng do vậy được uốn cong mỗi lúc một nhiều hơn về phía sau. Bạn có biết, với hơn 80% trường hợp đau thần kinh tọa vì nguyên nhân thoát vị đĩa đệm, thì những tư thế mà bạn vừa thực hành cũng như tư thế này sẽ có tác dụng tích cực và trực tiếp đến quá trình điều trị. Ta nghỉ nhanh trong tư thế này trong giây lát. Và 30 giây, ta thực hành tư thế chó ngửa mặt lần thứ hai.
ta lại nghỉ nhanh như thế này trong giây lát. Và đây là lần thứ 3. Ta cũng có 30 giây để uốn cong cơ thể theo cách tương tự như trên. Bây giờ, để kết thúc buổi tập, bạn có thể nghỉ trong tư thế đứa trẻ trong thời gian bao lâu tùy thích. Đây là một bài tập tương đối khó, nhất là đối với một người đau thần kinh tọa. Do đó, bạn hãy tùy theo tình trạng bệnh và mức độ đau của chính mình để tập các tư thế ở mỗi giới hạn riêng của chính bạn. Sau nhiều ngày, nhiều tuần, nhiều tháng, bạn sẽ từ từ mở rộng các giới hạn đó và giảm đau. Chúc bạn tập tốt, nhanh chóng khỏi bệnh. Tạm biệt và hẹn gặp lại.